Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 123 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình tuần trước, quý vị đã được chúng tôi trình bày về cấu tạo của làn da. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày về các chức năng của làn da đối với sức khỏe của con người, nhằm giúp quý vị hiểu rõ về làn da của mình, từ đó đưa ra được các biện pháp chăm sóc và bảo vệ da phù hợp nhất cho từng người. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Trong cái chương trình trước thì tôi đã trình bày với quý vị về cái cấu tạo của làn da của con người chúng ta. Trong chương trình tuần này tôi sẽ nói về các cái chức năng của làn da đối với cái cơ thể con người. Kính thưa quý vị, theo Hiệp hội Da liễu của Hoa Kỳ thì da có 6 cái chức năng cơ bản sau đây. Thứ nhất là chức năng bảo vệ, thứ hai là chức năng điều hòa nhiệt độ, thứ ba là chức năng tiếp nhận cảm giác, thứ tư là chức năng bài tiết, thứ năm là chức năng nội tiết và thứ sáu là một số các cái chức năng khác của da. Sau đây tôi sẽ lần lượt trình bày với quý vị từng chức năng cụ thể một. Thứ nhất là chức năng bảo vệ. Như quý vị đã biết, da của chúng ta nó giống như là một cái túi, cái màng bao phủ toàn bộ cơ thể của chúng ta. Nó là một cái hàng rào giúp cho cơ thể chúng ta tránh được những cái tác nhân xấu từ cái môi trường bên ngoài nó xâm nhập vào cơ thể. Cái lớp sừng ở trên bề mặt da đó, đó là những cái lớp tế bào keratinocyte. Nó giúp cho da của chúng ta ngăn chặn cái tình trạng mất nước, nó giữ cái độ ẩm cần thiết cho cơ thể. Đặc biệt là da nó còn có một cái vai trò chống thấm, nó làm cho chúng ta không có bị xâm nhập nước từ môi trường bên ngoài hoặc là những cái chất lạ từ bên ngoài nó xâm nhập vào cơ thể, cũng như là nó tránh cái tình trạng mất nước của cơ thể chúng ta thoát ra môi trường bên ngoài. Ở dưới lớp đáy của thượng bì đó thì nó còn có một cái nhóm tế bào gọi là cái tế bào melanocyte. Nó tiết ra cái hắc tố melanin, nó bảo vệ cơ thể của chúng ta tránh cái tia cực tím có hại của mặt trời. Tuy nhiên thì cái melanin này nó cũng không bảo vệ tuyệt đối được làn da của chúng ta trước những cái tác hại của những cái ánh sáng mặt trời đó. Vì vậy mà khi mà chúng ta đi ra ngoài ánh nắng mặt trời thì chúng ta phải chú ý là che chắn tốt, chúng ta mặc áo dài tay, mang mũ rộng vành và chúng ta dùng những cái loại kem chống nắng để tránh những cái tia tử ngoại có hại của mặt trời nó chiếu vào da chúng ta, nó gây lên những cái bệnh lý vô cùng là nguy hiểm, và nguy hiểm nhất là cái bệnh ung thư da. Chính vì cái lớp thượng bì của chúng ta nó quan trọng trong cái việc bảo vệ cơ thể của chúng ta trước những cái tác nhân xấu đó. Vì vậy cho nên là chúng ta không có được lạm dụng cái việc tẩy trắng da, nó làm cho mất cái lớp tế bào sừng đi, nó ảnh hưởng tới cái chức năng bảo vệ của lớp tế bào sừng đối với cơ thể. Nhân đây tôi cũng nói thêm để cho quý vị hiểu một cách khái quát nhất về các cái tia có hại của ánh nắng mặt trời. Đó là các cái tia cực tím, hay người ta còn gọi là các cái tia UV. Nó có 3 cái nhóm tia là UVA, UVB và UVC. Đối với cái tia UVB, nó là một cái nguyên nhân để gây lên cái tình trạng chúng ta bỏng nắng. Nếu mà chúng ta phơi da của chúng ta ở dưới cái trời nắng một thời gian quá dài, nó gây kích ứng da và nó có thể gây ung thư da. Tuy nhiên nó lại còn có một cái tác dụng rất hữu ích cho cơ thể chúng ta, đó là nó tổng hợp được vitamin D. Khi mà da của chúng ta được cái tia tử ngoại UVB này nó chiếu vào đó thì nó sẽ chuyển cái dehydrocholesterol thành cholecalciferol, đó là vitamin D3, thông qua một cái đồng phân nhờ cái quá trình quang hóa của ánh sáng mặt trời. Do đó mà ánh sáng mặt trời ngoài những cái việc mà nó gây hại cho da thì nó cũng đem lại rất là nhiều lợi ích. Như quý vị đã biết đó, là nếu mà vạn vật muôn loài không có ánh sáng mặt trời thì không thể nào có sự sống được. Riêng đối với cái tia UVC thì nó được mệnh danh là cái kẻ hủy diệt, bởi vì cái tia UVC này nó có thể phá hủy cái axit nucleic trong tế bào của chúng ta, và do đó mà nó phá hủy cái DNA trong những cái cơ thể sống. Vì vậy mà cái tia UVC này khi mà nó chiếu xuống được tới trái đất thì nó có thể hủy diệt tất cả các cái sinh vật ở trên trái đất này. Rất may cho nhân loại chúng ta là có cái tầng ozone, nó bao phủ toàn bộ cái bầu khí quyển của chúng ta. Do đó mà cái tia UVC này nó không thể nào chiếu xuống tới trái đất của chúng ta được. Đó là chức năng bảo vệ. Chức năng thứ hai là chức năng điều hòa nhiệt độ. Như quý vị đã biết, ở trên cái làn da của chúng ta có rất nhiều các cái tuyến mồ hôi, tuyến bã và các cái mạch máu li ti rất là nhiều. Khi mà cơ thể của chúng ta tiếp xúc với cái nhiệt độ cao thì ngay lập tức các cái lỗ chân lông nó được giãn rộng ra, nó tăng tiết mồ hôi và các cái mạch máu nó cũng tham gia vào cái quá trình thải nhiệt.
Ngược lại, khi mà chúng ta tiếp xúc với những cái nơi mà có nhiệt độ thấp, các cái mạch máu nó cũng co lại, các lỗ chân lông se khít lại, các cái tuyến mồ hôi nó cũng giảm tiết để nó giữ ấm cho cơ thể. Và thêm vào đó là cái lớp mỡ dưới da nó cũng có cái vai trò cách nhiệt, nó giúp cho chúng ta giảm bớt cái ảnh hưởng của nhiệt độ môi trường bên ngoài, cũng như là nó ngăn ngừa cái sự mất nhiệt từ bên trong cơ thể. Cho nên là khi mà quý vị ra ngoài cái môi trường nóng đó, thì ngay lập tức là mồ hôi của chúng ta nhễ nhãi ra, mặt chúng ta đỏ lên. Do những cái mạch máu nó giãn nở ra, nó giúp cho cái quá trình thải nhiệt được tốt hơn. Khi mà chúng ta tiếp xúc với nhiệt độ như là chúng ta vô bếp chẳng hạn, thì nhiệt độ nó tăng cao, da mặt chúng ta đỏ lên. Nhưng mà cũng có một cái loại đỏ nữa mà không hề phải là theo cái cơ chế đó. Đó là khi mà chúng ta e thẹn, chúng ta mắc cỡ gì đó thì cái da mặt của chúng ta cũng đỏ bừng lên. Thì đó là một cái cơ chế hoàn toàn khác. Thứ ba là cái chức năng tiếp nhận cảm giác. Như quý vị đã biết thì trên làn da của chúng ta có rất là nhiều các cái đầu mút dây thần kinh cảm giác. Do đó nó giúp chúng ta cảm nhận được nóng, lạnh, đau hay là tiếp xúc với lại những cái đồ vật thì chúng ta có thể là cảm nhận được. Do những cái thần kinh nó nằm ở dưới lớp hạ bì của chúng ta. Chính nhờ có cái chức năng cảm giác này mà cơ thể của chúng ta thích nghi được với các cái môi trường ở bên ngoài và tránh được những cái tác nhân tiêu cực như là chúng ta rờ vào nóng thì chúng ta ngay lập tức rút tay lại. Đau thì chúng ta cũng có cái phản xạ để bảo vệ cơ thể của chúng ta. Và thông qua những cái cảm giác của chúng ta nắm một bàn tay của người thân của mình thì mình cảm nhận được cái sự nồng ấm ở trong lòng bàn tay của người đó. Cái bắt tay hững hờ hay là cái bắt tay nồng nhiệt, qua cái cảm giác của lòng bàn tay chúng ta cảm nhận được cái tình cảm của cái người đối diện với chúng ta. Chức năng thứ tư là chức năng bài tiết. Thì như quý vị đã biết, ở trên da của chúng ta có rất nhiều các cái tuyến mồ hôi, tuyến bã. Đó là một cái nơi để cho nó thải những cái độc tố ở trong cơ thể của chúng ta thông qua các cái tuyến mồ hôi và tuyến bã đó. Đối với cái bệnh trứng cá thì cái chức năng bài tiết này rất là quan trọng, bởi vì nếu mà cái tuyến mồ hôi này nó không bị tắc nghẽn thì những cái chất thải nó sẽ được thải ra ngoài hết và nó không có ứ đọng lại, nó gây ra mụn trứng cá. Trường hợp vì một cái nguyên nhân nào đó mà cái tuyến bã nó bị bít tắc lại thì cái chất bã nó ứ đọng lại và đó là cái nguyên nhân gây ra những cái mụn trứng cá ở trên da mặt chúng ta. Chức năng thứ năm là chức năng nội tiết. Thì như tôi đã trình bày ở trên đó, cái làn da của chúng ta nó là một cái cơ quan giúp cho chúng ta tổng hợp được vitamin D từ ánh sáng mặt trời. Nếu không có ánh sáng mặt trời thì cơ thể chúng ta không thể nào tổng hợp được vitamin D. Mà như quý vị biết thì vitamin D là một cái loại vitamin vô cùng cần thiết cho hệ xương khớp của chúng ta. Cuối cùng là một số các cái chức năng khác của da. Thì như quý vị đã biết cái làn da của chúng ta nó phản ảnh cái nét đẹp của con người thông qua làn da. Làn da của chúng ta hồng hào, sạch sẽ thì nó tôn lên cái vẻ đẹp của con người chúng ta. Da nó còn chứa các cái loại tế bào miễn dịch, nó giúp chúng ta hỗ trợ chống lại các cái bệnh tật. Da của chúng ta nó cũng phản ảnh cái tình trạng sức khỏe của con người, như là nếu mà chúng ta bị bệnh gan thì da thường nó vàng, nhiễm các loại ký sinh trùng thì da nó có thể xuất hiện mẩn ngứa, hoặc là thiếu máu thì da xanh mét. Qua đó cái làn da nó phản ảnh cái tình trạng sức khỏe của con người chúng ta. Ngoài ra da nó còn thể hiện cái thần thái của con người. Một cái làn da rạng ngời, sáng sủa hay là một cái làn da tái mét, không có thần thái. Da nó còn thể hiện cái thần thái của con người, nó thể hiện cái tình trạng nội tâm của con người qua cái màu sắc của da. Ví dụ như là một người đang ở trong cái trạng thái sợ hãi thì da thường là xanh mét lại. Hay là một người đang là giận dữ thì cái gương mặt nó đỏ bừng lên. Đó chính là nó thể hiện cái trạng thái nội tâm của con người qua cái màu sắc của làn da chúng ta. Ngoài ra da nó còn có một cái chức năng rất là tinh tế, đó là cái chức năng giao tiếp. Ví dụ như chúng ta vui mừng thì cái gương mặt da của chúng ta nó sáng sủa lên, nó rạng ngời lên. Hoặc là chúng ta giận dữ thì da mặt của chúng ta nó xanh mét lại. Như vậy rõ ràng là qua cái màu sắc của làn da giúp cho người đối diện hiểu được cái nội tâm của từng con người. Đó là 6 cái chức năng cơ bản của làn da chúng ta và còn rất nhiều chức năng khác nữa. Tuy nhiên trong cái phạm vi hạn hẹp của chương trình, chúng tôi không thể trình bày một cái cách chi tiết được. Nếu quý vị có nhu cầu tìm hiểu kỹ hơn về da, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi. Cuối cùng xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về các chức năng cơ bản của làn da con người. Trong chương trình tuần sau, chúng tôi sẽ giúp quý vị tìm hiểu về các loại da, qua đó biết được làn da của chúng ta thuộc loại nào để quý vị biết cách chăm sóc làn da của quý vị một cách tốt nhất và hiệu quả nhất. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.